10 diễn viên nổi tiếng được săn lùng nhiều nhất: Đàm Tùng Vận, Dương Dương, Vũ Lỗi, Bạch Kính Đình, Dương Mịch, Triệu Lệ Dĩnh. Bộ phim truyền hình gần đây, Khói lửa nhân gian của tôi, do Dương Dương đóng chính đã khiến nam chính thứ hai Ngụy Đại Huân trở nên nổi tiếng chỉ sau một đêm. Biên tập viên cũng phát hiện ra rằng nhiều diễn viên trước đây đóng vai phụ của Dương Dương giờ đã nổi tiếng, ví dụ Vũ Lỗi, Bạch Kính Đình và Đàm Tùng Vận trong Tornado Girl và A Little Smile is a Lurid đã khiến Trang Bin Bin và Mao Seo Thong trở nên nổi tiếng. Bạn có biết rằng Trần Tinh Húc từ X Palace cũng từng làm khách mời trong phim của Dương Dương không? Và bộ phim đầu tay Hồng Lâu Mộng của Dương Dương vẫn giấu Dương Mịch, Triệu Lệ Dĩnh và Tống Giật khi chưa nổi tiếng. 1. Ngụy Đại Huân, Khói lửa nhân gian của tôi. Không ai ngờ rằng Khói lửa nhân gian của tôi lại thành công không phải với Dương Dương, Wang Churan, Yang Chaozue hay Trang Bin Bin, mà là với Wei Daxun. Lần này trong bộ phim truyền hình mới Mi Won Firework của Dương Dương, Wei Daxun rất nổi tiếng. Anh ấy là chủ đề tìm kiếm nóng hàng ngày, cả mạng hết lời khen ngợi. Wei Daxun nổi tiếng chủ yếu nhờ nhân vật ông chủ hống hách Meng Yan Khẩn mà anh thủ vai được. Thiết kế đẹp mắt, vị tổng thống độc đoán không thể yêu và người anh tốt tình cảm thật quyến rũ. Cùng với cách diễn giải vai trò đúng đắn của Wei Daxun, vai trò này được nâng cao đáng kể. Trong quá khứ, Ngụy Đại Huân thực ra đã âm thầm tham gia nhiều bộ phim truyền hình, bao gồm Tình yêu trong ngàn năm 2 và All About Dr. Tang của Tần Lan, cũng như One Song for Thirty Sung của Lưu Diệc Phi và Life is Life của Lee Xiên. Cuộc gặp gỡ đầu tiên đang chờ được phát hành, nhưng ấn tượng của mọi người về Wei Daxun vẫn là một ngôi sao chương trình tạp kỹ chứ không phải một diễn viên. Không ngờ lần này Wei Daxun sẽ phản công với Mi Woodley Firework. Quả nhiên, kỹ năng diễn xuất vẫn là điểm cộng tốt nhất của một diễn viên. 2. Bạch Kính Đình. Năm ngoái, Bạch Kính Đình và Vũ Lỗi lần lượt nổi tiếng với Cuộc sống hàng ngày và Ngôi sao rực rỡ. Năm nay, họ tiếp tục thống trị màn ảnh với Trang Phân Du và Only Love. Các ngôi sao trong tuyến và cả hai đều là nam nhân vật chính. Nhưng bạn có biết Bạch Kính Đình và Vũ Lỗi là bạn tình của Dương Dương từ nhiều năm trước không? Dàn diễn viên của Tornado Girl giờ trông cực kỳ ấn tượng. Phim này được chuyển thể từ tiểu thuyết của Minh Ruo Xiaoxi, nguyên tác là một IP nổi tiếng. Khi đó, Hu Bin Trinh và Dương Dương đóng vai nam chính và nữ chính thứ hai là Chen Xiang dựa trên mức độ nổi tiếng của anh ấy vào thời điểm đó, trong khi Bạch Kính Đình là nam chính thứ ba và Vũ Lỗi được xếp vào vị trí nam thứ tư. Dẫn đầu, tạo thành CP với Đàm Tùng Vận. Khi đó, trong bộ phim Cô nàng lốc xoáy, ba Mỹ Nam Dương Dương, Bạch Cảnh Đình và Trầm Tường đều yêu nữ chính Hồ Băng Thanh nhiều năm sau đó. Sự phát triển của các diễn viên đã hoàn toàn phát triển. Khác biệt, Dương Dương vẫn là đỉnh cao, trong khi Bạch Kính Đình đã tạo dựng được danh tiếng tốt với các bộ phim truyền hình như Cuộc sống hàng ngày và Sự khởi đầu. Trang Phân Du năm nay do anh và Tống Giật đóng chính cũng là một trong những bộ phim truyền hình mùa hè có thành tích tốt, có nhiều lượt xem trực tuyến hơn cả Secretly Can 2 của Chao Lucy và Snow Eagle Lord của Sukai. 3. Ngô Lỗi. Hồi đó nhiều người thích CP của Ngô Lỗi và Đàm Tùng Vận trong Thiếu nữ toàn phong. Lúc đó Ngô Lỗi vẫn còn là một đứa trẻ. Anh kém Đàm Tùng Vận 9 tuổi nhưng trong phim, cả hai đã có tình cảm mãnh liệt. Đàm Tùng Vận gọi Vũ Lỗi sư huynh mà không vi phạm nội quy. Vũ Lỗi hiện đã trưởng thành với những bộ phim truyền hình như Ngôi sao rực rỡ, Long Song Sinh, Just Love và các bộ phim truyền hình khác. Anh đã khẳng định mình là một nhân vật nổi tiếng trong thế hệ hậu 95. Và Ngô Lỗi là người trong số 95 học sinh có nhiều tác phẩm nhất, diễn xuất mạnh nhất, ngoại hình đẹp và kỹ năng diễn xuất ổn định. 4. Đàm Tùng Vận, thiếu nữ toàn phong. Đàm Tùng Vận thực sự khá trầm tính trong nhiều năm trong những năm đầu của cô. Mặc dù cô được mọi người biết đến với vai Chun Giran trong Trấn Huân truyền thuyết và CP của cô
Tornado Girl và Vũ Lỗi cũng rất nổi tiếng. Tài nguyên của Đàm Tùng Vận mấy năm nay không tốt lắm, độ nổi tiếng không cao. Tuy nhiên, vào năm 2016, Đàm Tùng Vận đã trở nên nổi tiếng với bộ phim truyền hình Học Đường, được đánh giá cao, The Best of US, và sau đó vào năm 2019, cô trở nên nổi tiếng với Under the Blockade và Gen Challenge. Sau đó, Đàm Tùng Vận đã vươn lên hàng nữ hoàng rating khi tham gia các phim In the Name of Family, ZH, Please Come Director cũng như Walk to the Wind năm nay và sự trở lại tất cả các bộ phim truyền hình nổi tiếng. Nhiều người cũng hy vọng Đàm Tùng Vận và Vũ Lỗi có thể hợp tác trở lại, nếu không chơi CP thì cũng nên đóng vai chị em. 5. Trương Bân Bân, yêu em từ cái nhìn đầu tiên. Bạn còn nhớ anh chàng K.O. siêu đẹp trai hồi đó không? Vẻ ngoài điển trai của Trang Bin Bin khiến anh được bàn luận rất nhiều. Trong A Little Smile, anh vào vai đầu bếp nhà hàng K.O. nhưng danh tính thực sự của anh là một hacker mạnh mẽ. Trang Bin Bin không chỉ đóng vai phụ cho Dương Dương trong A Little Smile is Alluring, mà mới đây anh còn làm khách mời đặc biệt trong bộ phim mới Me One of Fireworks của Dương Dương. Nhiều cư dân mạng cho rằng đó là những cảnh quay giữa Trang Bin Bin và Dương Dương khá thú vị. Họ là hai anh em ăn ý. Trong quá khứ, Trương Bân Bân được công ty Gia Hưng của Dương Mịch ủng hộ mạnh mẽ. Tuy không phải là người thành công lớn nhưng anh vẫn thành công trong việc tạo dựng tên tuổi của mình qua màn xuất hiện ngoài màn ảnh trong Tam Sinh, Tam Thế, 10 Dặm Đào Hoa. Đã khiến mọi người biết đến anh ấy. Và sau đó, Little Girl Never Give Up, Siteng và Little Forest for Two cũng hoạt động rất tốt. 3Point năm nay đã làm dấy lên cuộc thảo luận sôi nổi vì ý nghĩa mạnh mẽ của nó CP với U Chiên. 6. Mao Hiểu Đồng, yêu em từ cái nhìn đầu tiên. Mao Hiểu Đồng và Đàm Tùng Vận có mô hình phát triển tương tự nhau. Cả hai đều trở nên nổi tiếng nhờ The Legend of Chân Huân và đều đóng vai phụ trong Dương Dương. Bạn còn nhớ bạn cùng phòng của Wei Wei, Nhị Hy, trong Nụ Cười Nhỏ là Quyến Rũ, không? Mao Hiểu Đồng được khen ngợi nhờ khả năng diễn xuất vượt trội so với Trân Xuông trong phim. Tuy ngoại hình bị hạ thấp bởi mái tóc xoăn nhưng khả năng diễn xuất của cô khá tự nhiên. Phần tiếp theo của Mao Hiểu Đồng khá nhạt nhẽo cho đến khi anh phản công với 30 Only vào năm 2020. Phần tiếp theo, Những Đứa Con của Gia Đình Treo và Truyền Thuyết Yung Seng năm nay cũng là những bộ phim truyền hình hay, có uy tín cao. Mọi người đều khen ngợi Mao Hiểu Đồng xinh đẹp, kỹ năng thoại tốt và khả năng diễn xuất ổn định. Cô là diễn viên rất được khán giả yêu thích. 7. Trịnh Nghiệp Thành, yêu em từ cái nhìn đầu tiên. Trịnh Nghiệp Thành đóng vai Hao Mây trong A Little Smile, bạn cùng phòng của Xiao Nai, được biết đến với biệt danh Sắc Đẹp Sư Huynh và có mối quan hệ rất tế nhị với K.O. do Trang Bin Bin thủ vai. Vào thời điểm đó, có rất nhiều CP, fan nào nghiện cặp này. Mặc dù Trịnh Nghiệp Thành trở nên nổi tiếng khi đóng phim A Little Smile và được kỳ vọng sẽ thăng tiến nhưng sau đó anh lại bị công ty quản lý vi phạm hợp đồng và im lặng một thời gian. Sau đó, tài nguyên của Chung Ye-khan rất tốt, anh ấy rõ ràng là đẹp trai và có kỹ năng diễn xuất, nhưng anh ấy chưa bao giờ nổi tiếng. Nhiều cư dân mạng cảm thấy thật đáng tiếc. Tuy nhiên, Trịnh Nghiệp Thành thực sự có khá nhiều vai diễn ngoài ngành, bất kể là nhân vật chính hay vai phụ, anh đều diễn giải chúng một cách cẩn thận. Trịnh Nghiệp Thành đóng vai chính trong Better Day, Rời Khỏi Trái Tim, 3000 Crow và When He Waiting. Ngoại hình trang phục cũng như kỹ năng diễn xuất của anh đều được đón nhận nồng nhiệt. Ngay cả khi vào vai nam chính thứ hai trong Two City of Mirror, anh cũng được công nhận là có kỹ năng diễn xuất tốt hơn nam chính Lý Dịch Phong. 8. Bạch Ngọc, yêu em từ cái nhìn đầu tiên. Người có sự khác biệt lớn nhất về hình ảnh trước và sau chính là Bai Yêu. Bạch Ngọc đóng vai nam chính thứ hai Tào Quang trong A Little Smile. Trong vở kịch, anh và Mao Hiểu Đồng là một cặp.
Tào Quảng là nhân vật khó ưa, khi lên sóng Bạch Ngọc đã bị mắng. Và có thể bạn không biết rằng Bai Yu và Dương Dương thuộc cùng một độ tuổi, cả hai đều sinh vào những năm 1990. Bai Yu chỉ hơn Dương Dương 1 tuổi, nhưng con đường phát triển lại hoàn toàn khác. Dương Dương là loại thần tượng hàng đầu, còn Bạch Ngọc là loại diễn xuất. Sau đó, Bai Yu tung ra 2 bộ phim truyền hình nổi tiếng, Bỗng Nhiên Mùa Hè Này và Linh Hồn, cuối cùng cũng cho phép anh được xem. Bai Yu bây giờ cũng được công nhận là một diễn viên Amiibo trong tâm trí mọi người. Anh ấy có thể diễn xuất như bất cứ thứ gì, và anh ấy có thể đóng phim truyền hình thần tượng. Sau đó, anh ấy đóng vai chính trong The Silent Truth, Children of the Chell Family, The Long Hy Gió Nổi, nhiều bộ phim truyền hình hồi hộp có tiếng rất tốt. 9. Trần Tinh Húc, Tam Sinh Tam Thế 10 Dặm Đào Hoa phiên bản điện ảnh. Trần Tinh Húc cũng đóng một vai trong bộ phim của Dương Dương hồi đó, anh ấy đã đóng một vai phụ trong phiên bản điện ảnh Tam Sinh Tam Thế 10 Dặm Đào Hoa, với sự tham gia của Dương Dương và Lưu Diệc Phi, đóng vai một sĩ quan nghi lễ. Sau này, sau khi Trần Tinh Húc trở nên nổi tiếng với Đông Cung, một số người đã tìm hiểu lại dáng vẻ hồi đó của anh ấy. Ngoại hình của phiên bản điện ảnh Three Light 3110 My of Big Blossom bị chê bai dữ dội. Ngoại hình của nam chính Dương Dương thì ổn, nhưng nhiều nhân vật phụ lại có vẻ ngoài kỳ quái. Đầu của Trần Tinh Húc cũng không thể hiểu được. Trần Tinh Húc cũng là một sinh viên 95, hiện đang phát triển rất tốt. Hồi đó anh trở nên nổi tiếng với X Palace. Mọi người đều cho rằng đỉnh cao sự xuất hiện của Trần Tinh Húc là bộ phim truyền hình X Palace. Trên thực tế, bộ phim truyền hình mới Me Woodley Firework của Dương Dương như X Palace và Sitang đều là tác phẩm do Lee Mew đạo diễn nên mọi người đều rất mong chờ Me Woodley Firework. Không ngờ phần sau danh tiếng tụt dốc, kịch bản sụp đổ thảm hại, Dương Dương bị chỉ trích dữ dội, tệ hơn cả Đông Cung, trên toàn mạng rất nhiều. 10. Tống Giật, Con đường chiến binh. Không ngờ Tống Giật và Bạch Kính Đình đều đóng vai phụ Dương Dương trong Trang Phân Du. Tống Giật đóng vai nữ phụ trong bộ phim phản chiến The Way of the Warrior trong những năm đầu của cô, và Dương Dương là nhân vật nam chính trong bộ phim này. Những năm đầu đời Tống Giật trầm tính nhiều năm. Anh ấy rõ ràng là đẹp trai và có tài diễn xuất, nhưng lại không nổi tiếng. Mặc dù You Manly sau đó được nhớ đến với vai diễn trong The Pretender, nhưng Tống Giật lại đóng rất nhiều phim dở có điểm thấp. Cuối cùng, trong những năm gần đây, Tống Giật đã ra mắt trong các bộ phim truyền hình cổ trang dành cho kênh nam như Con Rể và Kỷ niệm hơn 5 tuổi. Dương Dương xuất hiện lần đầu trong Hồng Lâu Mộng, trong đó các vai phụ là Dương Mịch, Triệu Lệ Dĩnh, Tống Giật và Hoàng Hiên. Cuối cùng phải kể đến tác phẩm đầu tay Hồng Lâu Mộng của Dương Dương. Vào thời điểm đó, bộ phim được công ty Dongsinda Film and Television của Dương Dương đầu tư và quay phim. Mặc dù có nhiều diễn viên tiền bối hơn tham gia nhưng Dương Dương, người đóng vai Jia Bewill, cũng là nhân vật chính quan trọng nhất trong phim. Bộ phim này còn quy tụ nhiều diễn viên bất ngờ. Nhân vật chính là Dương Dương, Lee Chin và Chiang Menji, còn các vai phụ bao gồm Dương Mịch, Triệu Lệ Dĩnh, Tống Giật và Hoang Xuân, những người chưa nổi tiếng vào thời điểm đó. Những năm đầu, nguồn lực của Dương Mịch không tốt lắm. Trong Hồng Lâu Mộng năm 2010, Dương Mịch đóng vai Chi Nguyen, một trong những người giúp việc của Bewill. Mặc dù chỉ là vai phụ trong Hồng Lâu Mộng nhưng Dương Mịch vào thời điểm đó đã đang trên đà thăng tiến, dần dần có thể đóng những vai phụ quan trọng. Dương Mịch cũng thể hiện xuất sắc. Năm sau, Dương Mịch nhanh chóng trở thành ngôi sao nổi tiếng với Gong Lóc HZ. Triệu Lệ Dĩnh cũng đóng trong Hồng Lâu Mộng, nhưng những vai diễn của cô lại ít hơn Dương Mịch. Sinh Sirian, do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai là con gái của vợ chồng Sinh Trông. Cô định cư tại phòng của Jia In Chun ở Grandview Garden và sau đó kết hôn với Suy Kiêu.
Không ngờ sau nhiều năm lại có nhiều người trở nên nổi tiếng và đều là những hit phi thường.